Jadi kalau ada perusahaan yang bagus tapi tidak didukung oleh produk yang berkualitas. Tiếp theo là một cái thông điệp về sức khỏe. Thì mọi người cũng thấy trên màn hình, không có phạm tội vẫn bị kết án tử hình. Thì đây là thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới vào năm 2018. Thì Tổ chức Y tế Thế giới là một tổ chức rất là có quyền lực. Họ chuyên đi nghiên cứu những cái đồ ăn thức uống mà chúng ta sử dụng hàng ngày. Nếu như họ kết luận một sản phẩm nào đó không được sử dụng thì sản phẩm đó sẽ không còn được sản xuất và tiêu thụ nữa. Và ở trong bài báo cáo vào tháng 5 năm 2018 ở đây thì họ muốn cho chúng ta biết điều gì? Đó chính là 10 căn bệnh. Thì 10 căn bệnh này gồm có thứ nhất là bệnh tim, thứ hai là bệnh tai biến, thứ ba là Alzheimer, thứ tư là ung thư phổi, thứ năm là tắc nghẽn phổi mãn tính, thứ sáu là ung thư cổ tử cung, thứ bảy là ung thư đại tràng, thứ 8 là tiểu đường, thứ 9 là cao huyết áp, đột quỵ và thứ 10 là ung thư ngực. Đó, ở trên góc phải màn hình này có một cái dòng chữ nhỏ là 54% người chết là do bệnh tật. Con số này cũng đồng nghĩa là trong 2 người sẽ có 1 người là không may mắc phải những căn bệnh ở đây. Và cái khung cảnh phía sau 10 căn bệnh này, tại sao mọi người có nghĩ là tại sao không phải là một cái hình ảnh bất kỳ nào khác mà lại là một cái hình ảnh rất là ảm đạm u buồn của một cái nghĩa trang? Thì chính bởi vì là khi một người không may mắc phải một trong những căn bệnh này thì con đường mà họ đi tới nơi đây nó càng gần thêm một chút nữa. Và những nguyên nhân dẫn tới 10 căn bệnh này là do đâu? Thì có những nguyên nhân như là tuổi già. Thứ nhất là phải đến tuổi già thì con người chúng ta sinh ra lớn lên và phải già đi, đó là quy luật và không ai có thể tránh được. Thứ hai đó chính là ô nhiễm môi trường. Thì tình trạng ô nhiễm môi trường hiện nay chắc là mọi người cũng đã biết được những thông tin đó thông qua báo đài. Thì chất thải từ nhà máy hay là các khí thải từ các phương tiện giao thông đã làm cho môi trường sống của chúng ta bị ô nhiễm rất là nặng nề. Và tiếp theo đó chính là áp lực cuộc sống. Thì đây là một cái yếu tố không thể tránh được trong cuộc sống hiện đại của con người chúng ta. Thì con người chúng ta khi mà trưởng thành còn phải đối mặt với rất là nhiều vấn đề. Thì khi mà lâm vào bế tắc đường cùng, con người chúng ta luôn nghĩ ra được những cái phương pháp mới. Và cái phương pháp này cũng được xem như là một cái sự đột phá của công nghệ y học những năm gần đây. Đó chính là sự phát hiện ra tế bào gốc. Thì thế nào là tế bào gốc? Khi là một tinh trùng kết hợp với trứng sẽ tạo thành tế bào gốc đầu tiên, và tế bào gốc này trải qua quá trình nhân bản tạo nên một phôi thai. Phôi thai đó lại trải qua quá trình phân chia không ngừng tạo ra hơn 300 loại tế bào gốc. Ví dụ như da có tế bào gốc của da, phổi có tế bào gốc của phổi, thần kinh có tế bào gốc thần kinh. Và sau thời gian 9 tháng 10 ngày tạo thành một em bé hoàn chỉnh. Thì em bé này qua thời gian, qua 5 tháng trưởng thành như chúng ta bây giờ. Vì vậy có thể nói là có tế bào gốc có phạm vi điều trị tái tạo không giới hạn và có bản lĩnh thần kỳ không thể tưởng. Dari keterbatasan pengobatan karena sel induk memiliki kemampuan ajaib yang tidak bisa kita bayangkan. Jadi penyakit-penyakit yang tadi disebutkan itu ada harapan tinggi untuk bisa disembuhkan melalui terapi sel induk ini, Bapak Ibu. Next. Nah, jadi Riwe melihat. Thì các bạn tới đây mọi người cũng đã biết được tế bào gốc là gì rồi, có đúng không ạ? Và tiếp theo đây, công ty Riwe của chúng tôi cũng đã ứng dụng được công nghệ tế bào gốc để phát triển một cái sản phẩm chủ lực của công ty, đó chính là viên nang uống công nghệ cao Petia Placenta. Yang harganya bisa mencapai miliaran, Bapak Ibu. Nah, maka Riwe mengambil sebuah inisiatif untuk memasarkan sebuah suplemen yang merupakan stem cell dalam bentuk kapsul. Namanya Petia Placenta. Protein placenta ini diolah secara khusus. Thì bên trong viên nang uống công nghệ cao này gồm có 5 công nghệ độc quyền từ công ty. Công nghệ thứ nhất là công nghệ bảo quản khô lạnh. Thì công nghệ bảo quản khô lạnh ở đây là sẽ đem những tế bào gốc bảo quản ở nhiệt độ âm để duy trì được cái đặc tính sinh học của nó. Thì thế nào là đặc tính sinh học? Ví dụ như là một hạt đậu xanh bình thường, mình nhìn thấy như hạt đậu xanh đã chết, nhưng mà khi mình dùng bông vàng ẩm bao bọc hạt đậu xanh đó lại thì hạt đậu xanh đó lại nảy mầm. Và tiếp theo công nghệ thứ hai là công nghệ bao bọc nitơ. Thì công nghệ này thì chúng tôi đã bơm khí nitơ vào trong và đẩy khí oxy ra ngoài, giúp cho những thành phần bên trong viên nang không bị oxy hóa, cũng không bị nhiễm khuẩn. Và công nghệ tiếp theo là công nghệ bao bọc vỏ ruột. Thì công nghệ này chúng tôi đã mặc cho viên nang này một lớp áo ngoài, giúp cho viên nang có thể đi qua được axit dạ dày mà không bị axit dạ dày phá hủy. Viên nang sẽ đi tới ruột non và vỡ ra tại đó, cho tỷ lệ hấp thu là từ 60 đến 80%. Và công nghệ tiếp theo, công nghệ thứ tư là công nghệ nhũ hóa. Thì công nghệ này, mục đích của công nghệ này sẽ phân giải những cái hoạt chất ở bên trong viên nang thành những cái phân tử nhỏ, giúp cho cơ thể có thể dễ dàng
thu được qua đường máu và đường mật. Và công nghệ cuối cùng là công nghệ viên nang hoạt tính sinh học, giúp đảm bảo cho các thành phần tối ưu được hòa tan ở trong ruột non. Và 5 công nghệ độc quyền ở trên đây kết hợp với 12 thành phần đã cho ra đời sản phẩm tới hiện tại đã là đời thứ 6. Thì 12 thành phần trong đó thành phần chính là tế bào gốc nhau thai hung sống. Thì bởi vì qua nghiên cứu thì công ty của chúng tôi phát hiện là tế bào gốc nhau thai hung sống có khả năng tương thích rất là cao đối với tế bào gốc của người. Và tiếp theo đó là tinh chất nucleotide. Thì tinh chất nucleotide này được chiết xuất từ quả dâu tây trắng đến từ đảo Awari, Nhật Bản. Thì đây là một cái chất kháng sinh có thể làm lành vết thương cũng như là kiềm chế sự vữa động mạch ở trong cơ thể. Tiếp theo là thành phần fucoden. Fucoden này có tác dụng là sản sinh ra apoptosis và dẫn đường cho tế bào ung thư tự diệt trong vòng 24 giờ và đã được Hiệp hội Ung thư Nhật Bản kiểm nghiệm vào năm 1996. Tiếp tục đó là tinh chất polyphenol táo. Thì tinh chất polyphenol táo có trong một viên nang ở đây là tương đương với 100 quả táo. Tiếp tục đó là thành phần thạch học thiết bì, rồi collagen biển, tinh dầu hoa anh thảo, tinh dầu gan cá mập, dầu bơ, dầu hoa lưu ly, rồi tinh chất lô hội và tinh chất lycopene đến từ quả cà chua. Thì 12 thành phần tự nhiên này ông chủ đã thêm vào trong cùng một thành phần, giúp cho viên nang này có tác dụng là bổ sung, phòng ngừa, phục hồi, đẩy lùi 3 bệnh nguy cơ cao, có thể chăm sóc sức khỏe toàn diện của con người chúng ta. Selanjutnya mungkin kita bilang produk ini bagus, biasalah kalau orang jualan pasti bilang nggak ada yang bilang produknya jelek, betul tidak? Nah, tetapi kita bisa lihat bahwa ada sertifikat standar mutu yang handal dari 2 negara. Thì tiếp tục đây là những cái giấy chứng nhận mà công ty của chúng tôi đã được cấp phép. Đó là thứ nhất, giấy chứng nhận kinh doanh lưu hành tự do quốc tế. Thứ hai, giấy chứng nhận GMP thực hành sản xuất tốt trụ sở chính của New Zealand. Thứ ba là giấy chứng nhận GMP thực hành sản xuất tốt nhà máy nghiên cứu của New Zealand. Thứ tư là giấy chứng nhận an toàn thực phẩm của New Zealand. Tiếp tục là giấy chứng nhận thí nghiệm an toàn của Bệnh viện Trung ương Singapore. Và cuối cùng là giấy chứng nhận thực phẩm quốc tế Liên đoàn Hồi giáo New Zealand. Sertifikat halal internasional dari Asosiasi Umat Muslim Selandia Baru ya. Ini berlaku internasional. Jadi tidak perlu kita ragukan ini halal atau tidak karena jelas tidak ada pembunuhan terhadap rusa untuk menghasilkan produk ini Bapak Ibu ya. Berapa banyak rusa yang harus kita bunuh kalau ingin mendapatkan produk ini ya, udah berjuta-juta orang yang mengkonsumsi. Oke, jadi memang sangat luar biasa dan saya pribadi sangat merasakan manfaat produk ini. Ya sudah 4 tahun saya konsumsi. Yang awalnya saya untuk membeli 1 paket saja saya tidak punya uang Bapak Ibu. Jadi waktu itu saya mencoba mulai dari setengah botol saja, tetapi dalam waktu. Và đây là hình ảnh của tôi trước và sau khi sử dụng sản phẩm. Thì mọi người có nhìn thấy đó là 2 bức hình. Bức hình vào năm 2017 lúc mà tôi chưa sử dụng sản phẩm và hiện tại là bức hình vào năm 2021. Thì lúc đó tôi chỉ có vì một số lý do tôi chỉ có mua có nửa hộp thôi và tôi sử dụng trong khoảng vài tuần thì tôi nhận thấy được cái sự cải thiện đối với sức khỏe của mình. Thì tôi cũng rất là biết ơn vì đã cho tôi biết được sản phẩm này. Đây là 2 tấm hình của tôi. Thì khi nhìn vào chắc là mọi người cũng thấy được sự khác biệt ở đây. Company profile dan juga tentang produk dari Riway Internasional ya. Mudah-mudahan sharing saya bisa bermanfaat dan bisa dimengerti ya. Terima kasih. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Oke, Bapak Ibu, kita beri 2 jempol untuk rất cảm ơn lãnh đạo phòng tước. OK， 好的，我们给我们的Linggawati 小姐2个赞。Jadi Bapak Ibu lihat ya, perusahaan ini sudah hampir 14 tahun. 所以大家看，这家公司已经差不多有14年的历史。 Thì công ty này đã có gần 14 năm lịch sử. 这14年来，这家公司 Trong 14 năm, công ty của chúng tôi chỉ tiêu thụ một sản phẩm duy nhất. 对于第一次来听这个产品的朋友们，大家相不相信这个产品有这么好呢？ Những người bạn lần đầu đến với buổi chia sẻ này thì các bạn có tin hay không cũng 今晚是我们37团队的国际见证大会。
Jadi kita tidak hanya bisa menceritakan bahwa produk kita itu yang terbagus. 所以我们不是说我们的产 Chúng 品 tôi không phải nói là sản phẩm của chúng tôi là tốt nhất. 如果没有 Nếu như không có 有效的见证， nếu như không có những cái hiệu quả 1 bulan terakhir ini 在这一个月， kita ada mengadakan trong một tháng, sudah hampir 7 kali testimoni. 我们已经举办过差不多7次的见证大会。 trong một tháng chúng tôi đã tổ chức gần 7 buổi hội nghị nhân 在 chứng. 这7场见证大会中， Thì trong những cái hội nghị nhân chứng này, Testimoni dari berbagai negara. 有很多都是来自别的国家的见证。 Mungkin có rất là kalau nhiều nhân chứng đến từ mọi quốc gia. negara bisa jadi produk itu hanya cocok untuk negara tersebut. 如果我们只是听到只是一个国家， Nếu như chúng ta nghe nhân chứng từ một quốc gia 那么可能那个产品 thì có thể 和那个国家的人民而已。 là sản phẩm nó chỉ phù hợp với một quốc gia thôi. Datang dari berbagai negara. 可是我们这个产品，它的 Nhưng mà 是来自很多国家的。 nhân chứng của sản phẩm của chúng tôi là đến từ rất là nhiều quốc gia. 而且刚好今晚是我们印尼的团队来分享我们的见证。 Jadi malam ini saya Và hôm akan nay đúng lúc là Team 37 Indonesia tổ chức buổi hội nghị nhân chứng này. 今晚我们会分享3个很了不起、很棒的见证。 Hôm nay chúng tôi chia sẻ với mọi người 3 vị nhân chứng. tanpa membawa waktu kita akan undang testimoni yang pertama. 话不多说，我们来邀请我们第一个见证， Tiếp theo chúng ta hãy mời vị nhân chứng thứ nhất. Dan tempat saya persilakan. 朱迪哈多先生，我们邀请你来给我们做一个分享。 Ya, selamat malam Bapak Ibu semua baik dari Indonesia maupun dari mancanegara yang lain yang malam ini bergabung di dalam acara Grand Testimonial Tim 37. 各位伙伴们、各位来宾和各位大领导们，从各国的领导们，大家晚上好，欢迎来参加我们今 Chào mọi 晚的 người, chào những người bạn đến từ mọi quốc gia. Pak Sugiharto, Chào mừng mọi người đến buổi chia sẻ nhân chứng hôm nay. Pak Sugiharto ada keluhan apa? Jadi konduktor yang terhormat yang sangat luar biasa Bapak Antono, yang saya bisa ceritakan pada malam ini. 谢谢安东诺先生。 Rất cảm ơn 将会分享 Mr. Antonio. 是有什么健康上的问题，因而让这个产品帮助到我。 Oke, silakan Pak. Sebenarnya saya bisa bertemu dengan Riwe Internasional ini adalah karena undangan dalam acara dinner sharing pada tanggal 27 Mei 2021, 2 bulan yang lalu. 我认识立威是因为 Tôi đã 我 biết tới 被 công ty 办一场 Freeway 那个时候 qua sự giới thiệu. 7号， Dan pada saat itu saya masih belum memutuskan untuk bergabung dengan Riwe Internasional 37 ini. 当时我也 Khi đó 不是 tôi cũng 感兴趣，不是对这个产品很有兴趣的。 tôi cũng không có thích cái sản phẩm này. Karena latar belakang saya adalah konsultan di bidang legal atau hukum. 因为我本身是一 Bởi 个 vì cơ thể của tôi không có vấn đề Selain gì. itu, saya juga pernah belajar di dalam Fakultas Farmasi di salah satu universitas Surabaya. 我也曾经在一间 Tôi cũng đã từng một cái đại học 医疗方面的知识是还 tới 是 làm việc, cho nên là về các loại thuốc thì tôi cũng có một sự hiểu biết nhất định. Bersoal jawab dengan para leader, baru
pada pertengahan atau tepatnya tanggal 24 Juni 2021 saya memutuskan bergabung dengan Riwe Internasional 37. 我听到了很多领导人们的解释 Tôi 后， sau khi tôi nghe thấy sự giới thiệu của rất là nhiều vị lãnh đạo 才决定加入到 Riway 这间公司。 thì sau đó tôi cũng có quyết định là gia nhập vào Kemudian dilanjutkan Riway. pada tanggal 25 hingga 27 Juni 2021 saya mengikuti satu acara di Batam. Dalam acara merupakan yang istimewa sekali. 之后6月25号至6月27号，我跟随我的领导人到了巴旦岛，参加了一个会议。 Sau đó tôi cùng với một người lãnh đạo đi tới Batam để tham dự hội nghị. Penghargaan di rumah atau kediaman daripada leader kita yang kita hormati yaitu Bapak Hasim. 当时那场会议是领袖表扬大会，就在 Hội 我 nghị 们 đó là 领队8一环哈辛先生的住家。 đó là một hội nghị biểu dương. Salah satu bukti itu adalah foto yang ditampilkan yang Bapak Ibu bisa lihat. Dari kiri saya bersama dengan Pak Christopher, merupakan Pegasus. Di tengah adalah dengan Bapak Hasim di rumah beliau dan juga konduktor kita Bapak Antono di rumah Pak Hasim. 在荧幕上大家可以看到几张照片，有我跟几位大领导 Trên màn hình mọi người cũng có thể thấy là 3 bức hình 有 Christopher 先生、哈辛先生以及 mà Antono tôi 先 chụp 生。 chung với Mr. Hasim. Sepulangnya saya dari Batam tanggal 27, tanggal 30 Juni 2021 saya dinyatakan dengan tes PCR yaitu positif COVID-19. Seperti di dalam slide yang saya ada bulat merah. 我回到我的城市是6月27号，在6月30号的时候，我做了一个检测，证实了我感染到 Khi tôi quay về thành phố thì vào ngày 30 tháng 6 thì tôi cảm thấy cơ thể rất là mệt mỏi. Cho nên là tôi đã đi test thì kết quả là ngày 1 tháng 7 là lúc đó chứng thực tôi đã bị nhiễm Covid. CT internal control saya 28,12. 在那份报告上指出我的 CT 指数是28.12。 Mengetahui hal tersebut, saya langsung mengkonsumsi Purtir yang awalnya saya memulai konsumsi Purtir pada tanggal 25 setelah saya tiba di Batam, yaitu 2 kali 1. Kemudian setelah saya mengetahui bahwa saya terkena COVID-19, saya menambahkan dosis menjadi 4 pagi, 4 siang, dan 4 malam. 自从我发现到我感染了疫情之后， Khi 我 tôi 就 biết là mình 不用 Pertier 这个产品， tôi biết là mình đã mắc bệnh 12粒，早上thì 4 tôi粒， quyết định dùng Pertier với số lượng lớn 晚上4粒。 là mỗi ngày 12 viên và sáng 4 viên, trưa 4 viên và tối 4 viên. Beritahukan leader saya yang mengajak saya di Batam, yaitu Bapak Jimmy. Saya katakan kalau saya positif COVID dan saya minta supaya dia pun juga cek lab apakah dia terkena positif daripada COVID juga. 当时我直 Thì 接 khi đó 打电话给我的 tôi đã gọi điện thoại cho 去做 một vị Tâm, tôi đã gọi điện cho người đó. Saya mengkonsumsi Purtir placenta dengan dosis 4 pagi, 4 siang, 4 malam selama tanggal 1 hingga tanggal 3. 在我不用大量 Pertier 当 Khi tôi sử dụng số lượng lớn Pertier như vậy 7月1号到7月3号， thì từ ngày 1 tháng 7 tới ngày 3 tháng 7 benar-benar tidak merasakan dampak yang selama ini diberitakan di berbagai media tentang akibat COVID-19.
我身上完全没有感受到 thì tôi cảm thấy không có những cái dấu hiệu nặng của bệnh Covid. Tôi cảm thấy không có những cái triệu chứng nặng như là khó thở hay là ho. Seperti gangguan pernafasan, 像是呼吸困难、 batuk, pilek, 咳嗽、伤风、 diare yang cukup berat, 泻肚子 maupun demam yang cukup tinggi. 或者发高烧都没有这些症状发生。 Tôi không hề mắc những cái triệu chứng nặng đó. Tidak saya rasakan sama sekali. 我完全没有感受到这些并发症。 Mungkin Bapak Ibu berpikir bahwa saya adalah merupakan OTG atau dengan kata lain orang tanpa gejala. 可能各位朋 Thể 友 là 我是可能没有什么并发症的病人， có thể mọi người cho là tôi không phải là một người bệnh nhân nặng mắc phải những cái triệu chứng đó. Bahwa saya memang benar terserang COVID-19. 所以为了证明说我是真的感染到这个疫情， Nhưng mà qua những giấy xác nhận này thì có thể chứng thực là tôi là một người mắc bệnh Covid. Dengan tuntunan dari anak saya yang seorang dokter, 我做了一些身体检查，因为我孩子是一名医生， bukan Tôi hanya thực check hiện up những cái kiểm tra chuyên sâu này. kondisi daripada liver saya, lalu kemudian juga kondisi daripada paru-paru saya. 我也做了我的肝脏以及我的肺部的一些检查。 Seperti dalam slide tersebut, jelas sekali kalau Bapak Ibu zoom, itu kelihatan jelas sekali, dan yang warna merah itu menunjukkan bahwa foto paru-paru saya dengan kesimpulan bahwa saya positif COVID-19 dengan ada kerusakan di sedikit paru-paru. 在我的检查报告中，我们可以看到圈 Trong cái kết quả xét nghiệm của tôi, 红色的笔圈出来的那个地方有细菌感染的一些现象。 bất thường gì. Sebenarnya saya merasa sudah sehat sejak tanggal 3 其实 Juli 我 tahun 2021. 其实我在7月3号的时候已经感觉到我已经恢复到正常人的一个健康水平了。 Thì khi mà thực hiện cái xét nghiệm này thì tôi cảm thấy cơ thể của mình rất là khỏe mạnh, như là một người Lakukan cek khỏe PCR mạnh bình thường. pada tanggal 13 Juli. 因为我孩子是一名医生，所以我孩 Bởi 子 vì con trai của tôi là một bác sĩ ở Indo. 一次检查就在7月13号那天，我再次做了一份检查。 Và cậu ấy đã bắt tôi làm những xét nghiệm như thế này. Hasil daripada cek PCR tersebut, saya yakin bahwa saya benar-benar dinyatakan negatif seperti yang terbukti dalam slide tersebut, yang di sebelah kanan dan kiri itu menunjukkan hasil tesnya. 就像在屏幕上的2份报告，已经 Trên 指 màn hình 出 có hai cái 本身已经 kết quả xét nghiệm. 这个新冠状病毒的病菌在我的身体里面了，我已经完全康复了。 Thì cũng đã chứng nhận là tôi đã hoàn toàn khỏe mạnh. Begini, Pak Antono, serta untuk mendukung kebenaran tentang manfaat daripada purtir tersebut, plasenta, saya juga melakukan cek daripada ginjal saya tanggal 19 Juli. 为了再进一步的确认，这个产品对我身体没有害处，我也做了一项 Điều đó cũng chứng minh là sản phẩm này đối với cơ thể của tôi không có bất kỳ một cái tác dụng phụ nào. Tanggal 19 Juli tersebut menyatakan bahwa ginjal saya sama sekali bersih, tidak terpengaruh bahan kimia apapun yang sebenarnya ada di dalam bahan-bahan obat-obatan.
在7月19号的时候，报告出来的时候，显示说我的 Thì báo cáo vào ngày 19 tháng 7 thì bác sĩ đã 没有被那些化学药物的 bác sĩ đã kết luận là cơ thể của tôi hoàn toàn khỏe mạnh, phổi không bị tổn thương. 含有的那些化学药物是完全没有的，证明说是 Protea 这个产品是没有任何化学药 Thận 物。 cũng không bị ảnh hưởng, điều đó chứng minh là Protea không có thành phần hóa học gây hại nào cho cơ thể. Bahwa Portir Placenta itu adalah benar-benar makanan yang berkualitas luar biasa, Pak Anton. 证明说这个 Protea 产品是真的可以帮助到大家找回健康的一个很棒的产品。 Điều này có thể chứng minh là Protea có thể giúp cho con người chúng ta tìm lại được sức khỏe. Yang terakhir ada yang ingin disampaikan ke para hadirin malam ini, Pak Sugiharto? Oke, yang perlu saya sampaikan Bapak Ibu, baik dari Indonesia maupun dari negara-negara lain, 我想对各位从印尼来的伙伴、朋友，或者从各界的 Tôi muốn chia sẻ với mọi người bạn đến từ các quốc gia cũng như là Team 37 Indonesia, 做一个事情。 nói với bạn biết một cái sự việc. ragu lagi dalam mengkonsumsi Portir Placenta yang sangat luar biasa bermanfaat bagi perlindungan kesehatan, Bapak Ibu. 不要再犹豫或者拒绝来尝试这个 Protea 健康 Đừng từ chối mà hãy 来保养大家的健康。 dùng sản phẩm này để bảo vệ cho sức khỏe của mình. Yang optimal, Bapak Ibu tidak akan bisa berproduktif secara maksimal juga. 因为如果没有健康的身体，我 Bởi 们 vì nếu như không có một cái cơ thể khỏe mạnh 我们想要做的事情， thì ta không thể làm được bất cứ việc gì. Terima kasih Pak Sugiharto atas sharingnya malam ini. Terima kasih ya. Semoga sehat selalu. Ya. 谢谢 Sugiharto 先生的分享。 Oke, Bapak Ibu. Cảm ơn sự chia sẻ của ông. Saya kembalikan kepada konduktor yang luar biasa, Bapak Antono, itu pesan saya, keajaiban Portir. Thank you. Jadi Bapak Ibu, ya kita beri dua jempol dulu untuk Pak Sugiharto. 我们给 Sugiharto 先生2个赞。 Saya ketemu beliau itu di tanggal 26 Juni, pas di malam penghargaan, ya, bulan lalu. 认识 26, 27. 26 Juni ya. 我认识这位 Sugiharto 先生是在6月26号的时候，是上个月的时候。 Jadi waktu saya foto sama beliau di malam hari, tanggal 28 kalau tidak salah, leader beliau bilang 28 apa 29, leader beliau bilang Pak Sugiharto positif. 在6月29号的时候， Tanggal 1 semua. 在7月1号的时候，这位 Thì 先生的领导人跟我说了，这位 Sugiharto 先生感染到了新冠状病。 thì khi mà biết Saya kaget sekali. ông ấy mắc bệnh Covid, Kami termasuk cukup dekat ya. 当时我很 lúc đó 当时我们有 tôi rất là kinh ngạc. 接触。 Jadi saya yakin sekali Bapak Ibu, benar-benar produk ini telah membantu banyak. Ya, tidak tahu bisa berapa persen membuat kita terhindar dari COVID. Tapi saya yakin produk ini benar-benar bisa membantu kita terhindar dari COVID ini. 我自己本身很相信， Bản thân của tôi cảm thấy 的确是可以帮助到我们 là sản phẩm này nhất định là sẽ có thể 在衡 làm cho cơ thể chúng ta tránh được những cái căn bệnh 或者疫情的 hoặc là bảo vệ chúng ta trong cái mùa dịch bệnh này. Oke, Bapak Ibu. Jadi kita akan undang testimoni yang kedua. 我们将会邀请第2个见证。 Jadi testimoni yang Chúng ta hãy cùng chào đón người nhân chứng thứ hai. dan testimoni yang pertama. 第2位见证人跟第1位见证人的关系很密切， Thì Karena cái vị nhân chứng thứ hai này và người nhân chứng thứ nhất có quan hệ rất là thân thiết, satu kamar. 因为当 bởi vì khi 第2位的见证人和这个
个第一位的见证人当时在巴旦岛是住同一间房间的。 Vì cái người nhân chứng thứ hai này với người nhân chứng thứ nhất là ở chung phòng ở Batam. 话不多说，让我们来邀请我们第二位见证者，我们的孔雀领队杰米先生。 Oke, terima kasih Hãy untuk cùng chào đón Mr. Jamie. 谢谢我 selamat 们的 malam, 喂， selamat malam Bapak Ibu semua. Apa kabar? 各位领导人们，各位大领导们，大家晚上好。 Oke, Xin chào tất cả perkenalkan, mọi người. Jamie. Pertama-tama saya ingin pinjam 2 jempol Bapak Ibu. Ucapkan terima kasih kepada tim Supreme Pegasus 8 Satu Ring Bapak Hasim yang telah memberikan saya kesempatan untuk melakukan sharing di sini. 我先自我介绍一下，我叫 Jamie。首先 Tôi 我 tự giới thiệu tôi là Jamie. 荣誉飞马领队巴一环哈辛先生给我这个机会， Rất là 今 cảm 晚 ơn 可以跟 ông 大家分享 Hasim 见证 Phi Mã Tám một vòng đã cho tôi cơ hội được chia sẻ trong buổi họp này. Leader yang disebut-sebut yang membawa Pak Sugiarto ke Batam, Bapak Ibu. Jadi saya tanggal 25 mengajak Pak Sugiarto untuk ke Batam mengikuti sebuah acara bisnis trip. 我就是带刚才第一位见证人来巴旦岛的领导人。当 Tôi là 时 người đã đi cùng với vị nhân chứng thứ nhất tới Batam 这位领导人来参加一次 để 是 cùng tham gia một cái buổi chia sẻ cơ hội kinh doanh. Di mana pada saat itu saya bersama Pak Sugiarto adalah menginap di satu kamar, keluar bareng-bareng, satu mobil, makan satu meja. 当时我和这 Khi 位 đó 领导人是住同一间房间，坐一辆车，吃也是 khi đó tôi cùng với người lãnh đạo này đã ở chung một phòng, đi chung xe với nhau. Ketika Pak Sugiharto di tanggal 30 memberitahu kepada saya bahwa beliau positif COVID. Saya lalu di tanggal 1-nya saya melakukan PCR kembali. Sangat beruntung Bapak Ibu, saya di tanggal 2 juga positif Bapak Ibu. 6月30号的时候，我这位领导人就打电话跟我说，他感染到这个疫情了。 Thì lúc mà ngày 30 tháng 6 thì cái người lãnh đạo này đã gọi điện thoại cho tôi nói là ông ấy đã mắc phải bệnh Covid. 在7月2号的时候，检查结果出来了，证明了 Thì 我 tôi 也 cũng đi kiểm tra và tới ngày 2 tháng 7 thì có kết quả là tôi cũng bị Jadi nhiễm Bapak Covid. Ibu, gimana saat pertama kali saya mendengarkan bahwa saya positif COVID, jujur pada saat itu hati saya tidak ada sedih. Malah sebaliknya hati saya gembira Bapak Ibu. 当我知道 Khi 我 mà tôi biết là tôi bị nhiễm Covid, 的时候，我其实是没有什么恐惧或者害怕的，我 tôi cũng 反 không 而 có cảm giác gì là sợ hãi. 很高兴。 Tôi còn cảm thấy rất là vui. Karena selama 1 Baik. tahun dari tahun 2020 bulan 6 saya sudah mulai keliling. Setiap bulan hampir kurang lebih 5 sampai 6 kota saya keliling. Belum pernah saya jumpa yang namanya COVID. 自从疫情发生以来，我从6月2020年的时候一直跑很多城市，5、6个城市这样一直跑，可是我从来没有遇 Bởi vì 见过 từ khi dịch bệnh đến nay tôi đã đi 5-6 cái thành phố mà không có hề mắc bệnh. Saya jumpa, benar Bapak Ibu. Jujur ini bilang yang sebenarnya saya tidak ada merasa takut, malah saya gembira. Kenapa? Karena akhirnya saya bisa merasakan sebenarnya apa sih rasa COVID itu. 为什么我会觉得很高兴呢？因 Bởi 为 vì 我 bởi vì tại sao mà tôi cảm thấy vui mừng? 感染疫情的感觉是怎么样的？因为一直 Bởi vì 都只是听到别人说疫 tại vì 情， tôi muốn biết cái cảm giác mà bị nhiễm là như thế nào. 也感染到 Do trước giờ là tôi chỉ nghe những cái người khác kể lại thôi. Nah, jadi pada saat tanggal 2 saya di tanggal 1 malamnya saya ada merasakan sedikit panas. Tubuh saya panas sekali. Lalu di tanggal 2 saya merasakan sedikit meriang. Di tanggal 3 saya merasa sedikit batuk. Terus di tanggal 4 saya ada sedikit mencret. Itu rasanya. 在7月1号的时候，我发现我有一点 Ngày 发 1 tháng 7 thì tôi cảm thấy là 烧，然后7月 bị sốt.
我也有一点泻肚子的情形发生。 Nah, kalau Bapak Ibu bisa lihat dari hasil PCR saya, di situ menunjukkan CT saya adalah 15,2 sekian. Di mana CT begini biasanya kita sebagai pasien harus dirujukkan ke rumah sakit untuk perawatan yang lebih intensif biasanya. 在这个报告里面指出， Trong cái kết quả này 是15.10。平时如果这个指数的话，这个指数的病人的话是要住院的。 Oke, mungkin saya rasa waktu itu saya ditelepon oleh dokter puskesmas menanyakan bagaimana kondisi saya. Saya bilang ke dokter bahwa saya baik-baik saja. Lalu dokter juga ada kirimkan obat-obat kurang lebih sekitar 8 macam obat untuk saya konsumsi. 当时医生也有跟我通过 đó bác sĩ cũng có hỏi tôi 情况是怎么样的， là tình hình của tôi như thế nào. 安好，没有什么很大的情况发生。 Tôi 然 nói 后 với anh ta là tôi không có vấn đề gì. 药物差不多有8种药物， Thì ông ấy đã kê cho tôi một số loại thuốc, cụ thể là 8 loại thuốc. 8 tipe dari obat ini satu pun tidak saya konsumsi. Saya hanya konsumsi Purtir Placenta. Satu hari saya konsumsi 12 kapsul. 这8种从医院寄给我的药物，我一颗都 Thì 没有。 3 cái loại thuốc mà bệnh viện kê cho tôi thì tôi không có sử dụng, 一天我服用12粒， mà tôi chỉ có sử dụng Batia, một ngày là 12 viên. Karena saya merasa diri saya fit-fit saja, tidak ada masalah. Dan untuk selera makan saya, jujur, karena sebelum terkena COVID ini, di bulan 6 yang lalu, sempat 2 bulan saya lagi challenge sama teman saya, diet, jadi banyak sekali makanan yang tidak dapat saya makan. Sehingga di mana saat saya kena COVID, apapun saya makan. Selera saya sangat luar biasa. 其实，在 Thì 6 thật 月 ra 后，我跟我的朋友做了一个 trong tháng 6 đó 我们在一起要把我们的身体练好、锻炼好，所以那个时候我很多食物都不可以吃。可是当我感染这个疫情的时候， khi mà 我 tôi 的 mắc 胃 căn bệnh này 很 thì tôi cảm thấy cơ thể Nah, thì lúc đó là cái gì tôi rất là muốn thèm ăn. di tanggal kurang lebih di tanggal 12 saya meminta kepada teman saya yang dokter untuk ke rumah melakukan kembali untuk PCR. Setelah hasilnya keluar di tanggal 14 kemudian saya sudah dinyatakan negatif. 在7月12号的时候，我要求我朋友来帮我再做一次检测。 Thì vào ngày 20 tháng 74号的时候，检测结果出来 thì tôi có đi kiểm tra lại 在我的身体里面了，我已经完全康复了。 thì kết quả là cơ thể của tôi đã hoàn toàn hồi phục, không còn virus trong cơ thể nữa. Mungkin selama ini dari tahun 2018 saya sudah mulai konsumsi produk kita ini. Sehingga di mana tubuh saya terserang pun dengan penyakit COVID ini, saya masih bisa melawannya, Bapak Ibu. Jadi sangat bersyukur saya bisa mengenal produk ini. 我很感恩， Tôi rất là cảm ơn 在2018年的时候，就认识了 Portier 这个产品。 năm 2018 đã biết được cái sản phẩm này. Yang terakhir, apa yang Pak Jenny sampaikan ke teman-teman malam ini? Oke, pesan saya terakhir Bapak Ibu. Kita bisa lihat Bapak Ibu, kita Indonesia termasuk salah satu negara yang dampak COVID paling berat Bapak Ibu. Contoh kita bisa bilang Pekanbaru. Kita bisa lihat Jawa Timur, Surabaya. Banyak sekali orang-orang kaya yang punya uang, punya harta, punya aset. Tetapi kalau kena COVID, jujur, maaf ngomong, oksigen saja tidak bisa beli. Rumah sakit punya uang tidak bisa pergi. Jujur kalau kita bilang kita punya uang 1 gudang, untuk apa? Jadi Bapak Ibu, janganlah kita pelit terhadap diri kita sendiri. Sebenarnya Bapak Ibu saya bilang, Purtir bukan untuk orang kaya konsumsi. Jujur saya bilang untuk orang yang punya jodoh konsumsi. Oke? Sekian sharing saya, terima kasih. 其实我们看一下， thì 印尼是其中一个疫情最严重的 thì 国 thật 家。 ra Indonesia là một trong những cái quốc gia có tình hình dịch bệnh nghiêm trọng nhất. 可是有时候氧气都没办法买，为什么呢？因为氧气不够供应。
所以大家不要对自己这么刻薄，要对我们自己的身体更好。我们如果可以认识到这个产品是一种福报，一种 Thì 缘 chúng 分。 ta biết được một cái sản phẩm này đó chính là một cái phúc. 谢谢杰明先生的分享。 Bapak Ibu, ya. Jenny ini dan Pak Sugiharto adalah dua orang yang saya ketemui di tanggal 26 Juni. 大家，这个杰明先生和刚才第一个见证人是我在6月26号所见的2个领导人。 Jadi Thì hai cái vị nhân chứng này là hai cái người mà tôi vừa có nói với mọi người. kita makan di satu tempat dengan pakai sumpit, Bapak Ibu. 当时 Khi đó 有一次是一起吃饭的，当时我们也是一起用筷子在吃饭， khi đó chúng tôi đã cùng nhau ăn cơm. 差不多有10个领导人一起吃饭。 Tetapi yang Lúc đó là có gần 10 lãnh đạo cùng nhau 只有 ăn cái bữa cơm đó. dan kami 9 orang, Bapak Ibu, semuanya aman. 所以我们其他9个人都很安全。 Mungkin kami Nhưng mà những cái người khác thì đều rất là an toàn. 可能是因为我们服用 Petir 比Bởi vì 服用的多。 bởi vì chúng tôi Bapak Ibu sekali có uống Petir nhiều hơn những người khác. 我们给 Jamie 先生2个赞。 Jadi Bapak Ibu, ya testimoni berikutnya yang akan berbagi adalah seorang testimoni yang sangat menyentuh, Bapak Ibu. 接下来我们会 Thì 邀请 sau đây 见证人，这位 thì chúng tôi 是真的 hãy cùng chào đón người nhân chứng thứ ba. Kenapa? Karena beliau sudah divonis akan lumpuh seumur hidup. 因为 Bởi vì 这位 cái người này 医生已经宣判了他会终身残废。 thì bác sĩ đã kết luận với người này là phần đời còn lại sẽ là một người tàn phế. 因为他在一次工作的时候发生了事故意外， Thì trong khi làm việc người này mắc một cái tai nạn. 被起重机碾到。 Jadi untuk lebih jelas, kita akan undang langsung beliau. 让我们来欢迎这位见证人来分享他的故事给我们听。 Hãy cùng chào đón vị nhân chứng thứ ba chia sẻ về câu chuyện của mình. 请 Leo 先生来分享。 Ya, selamat malam Bapak-Bapak. Selamat malam Pak Leo. Ya Pak, selamat malam. Boleh berbagi sedikit cerita tentang Pak Leo? Boleh Pak, ya. Oke, Pak Leo. Lihat di sini. Ah, iya Pak, betul. Boleh diceritakan Pak kronologisnya? 请分享你的见证。 Jadi waktu itu Mời saya anh chia sẻ. kerja masuk malam. 当时我是做晚班的， Sekitar jam Khi đó tôi là một công nhân. 差不多是晚上7点半的时候， Khi đó là khoảng di situ, 7 giờ rưỡi tối. kondisi saya sedang jongkok di situ. Terus tidak tahu kenapa tiba-tiba badan saya tertarik di dekat beton situ. 当时我在 Khi 上 đó 面 tôi 不知道为什么我突然 không 被 biết vì sao mà 拖着走， Terlindaslah saya dengan kren gantry itu di tepinya gantry. Sehingga badan saya terpelintir 150 derajat. 当时我就直接被那个起重机碾到，我的身体旋转了150度。 Setelah dibawa ke rumah sakit, di ronsen saya mengalami patah tulang, pecah kantong kemih, usus melintir, lalu dilakukan operasi malam itu juga. 当晚我就被送到医院做了一个大手术，因为我的盆 thì 骨 khi đó tôi được đưa tới bệnh viện để làm phẫu thuật. 肠子也受到了损害。 Ada beberapa tindakan yang tidak bisa dilakukan di RSBK.
saya dirujuk di RS Awal Bros, lalu saya dioperasi di Awal Bros selama 9 jam. 当时我因为在第一间医院，它的设施没有这么完善，我被转去另外一家更完善的医院。当时我做了 Thì cái bệnh viện mà tôi nhập viện lần đầu nó không có đủ trang thiết bị, cho nên là phải đi sang cái bệnh viện khác. Khawatir dan takut setelah operasi mendapatkan keterangan bahwa saya mengalami kelumpuhan. 当时手术过后，医生告诉我的母亲说，我 Khi 将会 mà phẫu thuật xong thì bác sĩ nói với tôi là cả đời, quãng đời phía sau tôi phải Dikunjungi oleh tàn phế. tetangga saya bernama Pak Justinus. 因为当时我的盆骨已经破裂了，里面也是骨折。当时我有一个邻居叫做Justinus 先生，他就来探访我。 Nah, ini operasi yang pertama kali yang di atas pojok sebelah kiri. 第一张照片是在我刚刚做完手术的一个照 Đây 片。 là bức hình mà sau khi mà tôi thực hiện phẫu thuật xong. Yang kedua, pasang pen luar, sama operasi usus sama kantong kemih di hari itu juga. 所以那天我做了几场手术，因为我的身体里面有很多器官都被碾坏了。 Thì khi mà thực hiện cái cuộc phẫu thuật dài như vậy thì các cơ quan trong cơ thể của tôi đã bị tổn thương. Di rumah, rawat pribadi di rumah, rawat jalan. 手术过后， Sau khi phẫu thuật 大概已经比较好的时候，我就出院了。可是当时 thì 我 khi khỏe hơn được một chút thì tôi được xuất viện. 都是铁架的。 Nhưng mà có những cái thanh sắt Datanglah Pak Yus kan ke rumah, bắt vào trong như thế này. mengasihi saya 1 botol keramik Purtir tanpa penjelasan. Saya diminta konsumsi 4 pagi 4 sore. Nah, ini ada video waktu saya pertama kali bisa berdiri, sudah mengonsumsi sekitar 6 botol. 当时我 Khi 这个 đó thì 就带了一瓶 Purtir 来到我家里给我。 thì 我当时 thì người bạn của tôi đã đưa bờ tia đến nhà cho tôi và bảo với tôi là mỗi ngày uống 4 大 viên. 家可以看到这个视频，是我第一次可以走路的时候。当时我 Đây 身 là 体是装着铁架的， cái đoạn video mà khi mà lần đầu tiên tôi bước xuống giường, 慢慢的行走了。 tôi có thể Nah, ini pertama kali tự đi. saya pulang, terus dijumpai sama Pak Yus, disuruh minum Purtir sebanyak 4 pagi 4 sore. Selama seminggu saya udah bisa jalan. 我服用差不多1个星期后，就可 Thì 以 sau khi tôi uống bờ tia một tuần Selepas thì cơ thể của tôi đã có những cái cải thiện tốt. baru bisa jalan itu, sebulan kemudian saya operasi lagi lepas pen yang ada di pinggang saya itu. 1个月过后，我又再 Thì 次 sau đó 1 tháng 要把我身体的那些铁架给取出来。 thì tôi bước vào cái cuộc phẫu thuật để rút những cái thanh sắt đó ra. Operasi, saya 2 minggu di rumah sakit. Operasi, habis itu saya pulang, saya ngonsumsi lagi Purtir sebanyak udah habis sekitar 12 botol. 我在医院住了2个星期， Thì 2 tôi 个星 ở bệnh viện 2 tuần lễ. 2 tuần sau tôi về 期 nhà 12瓶 Purtir 了。 thì tôi đã Setelah itu saya dùng bisa jalan. 12 hộp bờ tia. Udah sembuh, saya diajak seminar sama Bapak, 当时 Bapak Yus. 当时我被邀请到一个
Khi đó tôi được mời tới một cái buổi đại hội nhân chứng 分享我所经历过的故 để 事。 mà chia sẻ về cái câu chuyện mà tôi đã trải qua. Habis itu saya touring, udah bisa jalan kan saya sekitar sebulan kurang lebih saya touring dari Bintan ke Pinang setelah operasi pencabutan pen. 我做了去除那个铁架的手术后，差不多1个 Thì 月， sau khi thực hiện cái phẫu thuật rút cái thanh sắt đó ra, 跟我的一些朋友去旅游，健 tôi 身 có thể dùng xe máy để đi du lịch với cái nhóm bạn của tôi. Pak Leo divonis lumpuh oleh dokter. Ya, Sampai Pak Leo bisa jalan, itu masa waktunya berapa lama? gimana Mbak? Suaranya kecil. Oke, di saat Pak Leo divonis lumpuh di rumah sakit, Ya. kemudian Ya. setelah konsumsi berapa lama Pak Leo bisa jalan? Sekitar tidak sampai Pak, tidak sampai. Setelah operasi itu saya sekitar 2 mingguan itu saya udah bisa jalan, udah bisa naik motor keliling-keliling komplek. Pas Hanya sebulan 2 minggu. setelah saya keliling komplek udah bisa, kira-kira saya ada pandai bawa motor kan Pak, saya touring ke Pinang, memberanikan diri dari Uban ke Pinang, naik motor rame-rame sama teman. 所以当时从医生宣判我全身瘫痪的时候，到我能走路的时候，那个 Khi 差不多 từ cái lúc mà bác sĩ thông báo cho tôi cái tin đó, 的时间，我就可以 tới 慢 khi 慢 mà 行走 sau đó 2 tuần lễ là tôi đã có thể 去旅游。 có thể tự bước đi được. Apa pesan yang Leo ingin sampaikan ke teman-teman malam ini? Karena sehat itu harganya mahal, saya minta tolong, kesehatan itu penting, dan gimana Pak ya, saya nggak bisa ngomong lah, pokoknya berat hati, mau nangis juga kalau ngalamin yang kemarin. 我在分享的过程，我自己觉得Thì trong khi 也很伤心，真的很感恩我可以遇到这么 qua 棒 đó 的 thì qua câu chuyện của tôi thì tôi cảm thấy rất là biết ơn 宣判我 cái sản phẩm này, 现在可以行走，可以自己骑 bởi vì bác sĩ đã kết luận như vậy rồi, nhưng mà tôi không ngờ là mình còn có thể tự mình đứng dậy được. Bisa diajak testimoni, menjelaskan ke teman-teman yang ada di grup PW 37, siapa ya? Cukup sampai situ aja Pak. Oke, Terima terima Lagi, kasih. maaf Pak ya. 很感谢我被邀请到这里做 Rất là cảm ơn vì ngày hôm nay tôi được mời tới cái buổi chia sẻ này. 分享，可以带 Hy vọng là sự chia sẻ của tôi có thể giúp cho 让我们可以更 mọi người biết được một cái thông tin để mà càng tin tưởng và tia hơn. Atas waktunya, terima kasih banyak telah berbagi. 谢谢雷亚先生 Terima。kasih, Pak. Rất là cảm ơn sự chia sẻ của anh. Jujur saya pribadi tidak percaya. Jadi Pak Leo tadi sudah menjelaskan 2 minggu, tetapi saya masih ragu, benar nggak 2 minggu Bapak Ibu? 其实我本身看了这个见证，我觉得真的是很不可思议。2个星 Thì 期那么大的改善，我真的如果是我自己，我也不敢相信。 thì nếu như mà tôi thì tôi cũng không thể tin được là qua 2 tuần lại có những cái chuyển biến tốt như vậy. 我已经加入立威8年了，我 Tôi đã gia nhập vào Freeway 8 năm rồi. Tôi đã nghe qua rất là nhiều những cái nhân chứng. 相信的，可是事实上就是这样。 Jadi inilah perusahaan kita Bapak Ibu, inilah produk kita. 这就是我们立威公司拥有一个这么棒的产品。 Đó là bởi vì công ty Freeway có một cái sản phẩm tốt như vậy. Bapak Ibu, dan tepuk tangan Bapak Ibu kepada 3 testimoni yang luar biasa tadi. 给我们今晚的3位见证人2个赞，而且掌 Hãy 声。 dành tặng cho 3 vị nhân chứng ngày hôm nay một tràng pháo tay. Terakhir ya adalah testimoni yang
saya pribadi ingin berbagi kepada Bapak Ibu. 最后一位见证，那就是 Cuối cùng, 我自己 vị nhân chứng cuối cùng 想要分享我自己的 là tôi 给大家听一听。 tôi sẽ chia sẻ câu chuyện của mình với mọi người. Saya berasal dari sebuah daerah, sebuah kampung yang sangat terpencil, Bapak Ibu. 我来自一个很偏僻的乡村， Sebuah keluarga Tôi yang tới từ một cái làng quê, 一个很平凡、很普通的家庭。 từ một gia đình rất là bình dân. 我做销售人员已经差不多有11年之久。 Dalam Thì 11 tôi tahun làm nhân viên kinh doanh bertanya kerja keras nggak? Saya khoảng được 9 năm. 很多人都看见我，很努力、很勤奋。 Thì mọi người selama 11 thấy là tôi rất là saya tidak mendapatkan apa-apa. nỗ lực, rất là cố gắng. Untuk makan tidak ada masalah. 这11年来，虽然我很勤奋、很努力，可是我什么都没有得到。 Thật sự là tôi rất là nỗ lực và cố gắng nhưng mà tôi vẫn chưa có đạt được cái thành quả gì. 一个月的开销是没有问题的。 Tapi kita semua sebagai seorang manusia pasti punya impian, betul nggak Bapak Ibu? 可是我相信大家一定会有梦想的。 Tôi tin rằng là mọi người ai cũng có ước mơ của mình. Ya, Bapak Ibu lihat foto yang paling kiri di atas. 我们看一下屏幕上的照片，在 Hãy nhìn vào những cái bức hình này. 的一张照片被那个绿色的线 Cái người đàn ông trong cái khung tròn đó chính là tôi. Ada harapan untuk sukses, Bapak Ibu. 如果我们看这张照片来说， Thì khi mọi người nhìn vào cái người này chắc là có thể nghĩ là người này không có tiền đồ gì. Sama dengan 95% orang di Indonesia, yaitu bekerja setiap hari untuk mendapatkan pemasukan setiap hari untuk biaya hidup sehari-hari, Bapak Ibu. 我就像大多数的人一样，在这个世界 Tôi 上 cũng giống với số đông người. 都是每天勤奋的工作，为了赚取每天的 Mỗi ngày đều làm việc rất là chăm chỉ Tetapi bán setelah hàng mengenal perusahaan ini, để mà mong muốn có thu nhập. perlahan-lahan impian saya yang dulu waktu muda masih ada, Bapak Ibu ya, perlahan-lahan itu mulai bangkit kembali. 直到我认识了 V， 我 Nhưng mà 才 tới khi mà tôi biết được tới Reway 我的梦想再 thì 起来。 Dan Bapak Ibu, nơi này mới khiến cái giấc mơ của tôi saya yang hebat di sini. dần dần trở thành hiện thực. 大家可以看到，这里不是我很棒、很了不起， Tetapi Ở saya đây không mendengar phải là tôi là người giỏi nhất, 可是因为我遇见了一家 nhưng bởi vì tôi đã gặp được đúng công ty, 那就是 V 国际。 đó chính là Reway quốc tế. itu bisa membuat saya sedikit-sedikit berubah. 因为这家公司 Bởi vì công ty này có thể 每一天一点 có thể làm 进步一点一点， có thể làm cho tôi mỗi ngày đều tiến bộ, Asalkan kita mau. đều cải thiện, 只要我们要。 chỉ cần chúng ta muốn. Jadi di sini Bapak Ibu, 8 tahun bergabung di perusahaan ini, saya mengenal satu kalimat bahwa kerja keras tidak menjamin kita sukses. 在我加入 V 这8年里，我发 Thì 现 trong 8 năm mà tôi gia nhập 一 vào 个事实， Reway 努力并不能让我们达到成功，并不一定能帮我们达到成功。 thì nỗ lực không nhất thiết là sẽ làm cho chúng ta thành công. Yang bekerja dari jam 7 pagi sampai jam 7 malam, dia adalah orang yang sangat sukses. 如果努力 Nếu như nỗ lực 成功的话，那么那 có thể khiến chúng ta thành công 7点到下午的人，应该是非常成功的人了。 thì tất cả mọi người đều có thể thành công rồi. Memahami sebuah kata bahwa pilihan lebih penting daripada kerja keras, Bapak Ibu. 我现在才了解到， Bây giờ tôi mới biết được một điều, 选择 chọn 比努力更重要。 lựa chọn quan trọng hơn là nỗ lực. Saya sudah tidak begitu banyak memiliki impian, tidak begitu banyak memiliki harapan untuk berjuang sukses di bisnis ini, di kehidupan saya, Bapak Ibu. Setelah mengenal Reway, ya, saya memberi kesempatan pada diri saya lagi.
以前我觉得我 Trước đây tôi cứ nghĩ là 完全没有未来的一个人，可是当我接触了 Reway 之后， nghĩ là mình là một người không có tương lai, nhưng mà sau khi biết tới Reway Terakhir di sudut kanan bawah, saya pernah diberi kesempatan oleh perusahaan ini ya, untuk berbagi di lebih kurang 7.000 orang, Bapak Ibu. 在我加入 Reway 期间，我有机会在 khoảng thời gian tôi tham gia vào Reway, tôi có được 人的 cơ hội 一个会场分享给这些人我的故事。 Orang yang tidak sekolah tinggi, orang yang tidak punya relasi, để cho nhiều người biết được biết tới mình. tapi di perusahaan ini, Bapak Ibu, kita diberi kesempatan dan diberi peluang yang sama untuk berhasil. 一个像我这样没有朋友，没有 Một 能 người 力 giống như tôi, không có bạn bè, cũng không có năng lực, 是在 Reway， 我却可以享受到跟别人一样的机会，可以在这里成功。 nhưng với Reway thì nó đã cho tôi cơ hội. Perusahaan ini bukan hanya membantu kita untuk hidup sehat, tetapi dia memberi kesempatan bagi kita untuk merubah masa depan kita. 在这个见证会里，我们不只是看见很多人找回健康、找回自 Và 信， trong cái buổi chia sẻ nhân chứng này, 公司 chúng ta không chỉ thấy là 帮我们 những nhân chứng lấy lại được sức khỏe, 我们得到 mà còn thấy được 更完美的生 Dan 活。 lebih kurang dalam waktu sự cải thiện của một người từ cuộc sống. 我在 Reway 差不多努力了5年半， Thì tôi chỉ nỗ lực ở Reway khoảng 5 năm, 我可以 tôi 拥 đã 有一间属于我的洋房。 tôi đã có được một ngôi nhà. 这个是我以前从来梦也梦不到过的一件事情。 Đây là điều mà trước đây tôi có mơ cũng không dám mơ tới. kita juga mendapat sebuah nilai yang luar biasa, Bapak Ibu. 除了这些经济上目标的达成，我们也 Ngoài cái mục tiêu về kinh tế 在这间公司 thì Sangat bersyukur dan sangat beruntung hari ini kita berada di tim 37. 很感恩，也 Dan Bapak Ibu bisa lihat dari team foto 37, 大家可以在这2张照片看到， mọi người có thể nhìn thấy hai cái tấm hình này. bos kita mencatat sebuah private jet untuk top leader Reway International. 在2017年的时候，我们老板林文峰租 Vào năm 了 2017 thì 飞机来 thì 一些大 ông chủ của chúng tôi, 去 ông chủ Lâm Văn Phong đã thuê một chiếc máy bay tư nhân. Lalu kami juga mendapatkan fasilitas yang sama. 而且在上个月，我们也是同样得到 Và 了 trong 3 tháng 设施，也是一个贡献。 Di tôi bisnis đã có được những cái cống hiến. ada berapa banyak orang yang mau melakukan hal seperti ini Bu Rita? 在传统行业里，有几个老板或者几个领导人会做出这样的贡献呢？ Ở 会 những cái công việc truyền thống thì có ông chủ nào có thể thuê một chiếc máy bay tư nhân cho các lãnh đạo của mình. Saya bergabung dengan seorang leader yang luar biasa. Di mana di saat private jet ini di-charter, beliau tidak punya kesempatan, tidak punya tempat duduk berada di dalam, Bapak Ibu. Karena tempat duduknya hanya untuk 13 orang dan beliau orang ke-14. 我不知道在其他 Tôi 的行业 không biết là những công ty khác có như vậy hay không, 我很感恩，我可以跟这样的 mà tôi rất là biết 合作。 cảm ơn. 在上个月我们做了这个私人飞机，其实里面只是有13个座位，而这个大领导他本身，这是第14位，所以他本身没有在这个私人飞机上 Tháng。trước đã có 14 vị lãnh đạo. Saya ingin meminjam dua jempol dan tepuk tangan Bapak Ibu untuk berterima kasih pada leader saya, tim Supreme Pegasus 8 1 Ring Pak Hasim. Thank you. 所以我要给
Rất là cảm ơn lãnh đạo phi mã 8 một vòng Hashim đã cho tôi cơ hội này. Yang ingin saya sharing kepada Bapak Ibu. Jika Bapak Ibu memiliki impian di luar sana yang belum bisa Bapak Ibu capai, 我想跟大家说的是，如果 Điều mà tôi muốn nói với mọi người là 如果找不到一个可以帮大家实现梦想的方式， nếu như ở bên ngoài không thể tìm được datanglah ke Riway. nơi mà mình nơi có thể giúp mình hoàn thiện ước mơ thì hãy tới với Reway. Ingin Bapak Ibu kejar, itu semuanya ada. 因为在 Reway， 大 Bởi vì 家 ở Reway 追求的，大家都可以在 Reway 找得到。 Seperti yang nếu như bạn ở Reway nếu như bạn muốn thì bạn có thể làm được. nilai esensi kehidupan yang sejati. 就像刚才我们的分享人所分享的人生6大目标， Lúc nãy tôi có nói tới 6 mục tiêu Dengan của program yang bisa membantu kita punya đời người. Bapak Ibu ingin finansial dengan sistemnya, dia bisa membantu kita memperbaiki kehidupan finansial kita. Bapak Ibu ingin teman, di sini bisa banyak teman. Bapak Ibu ingin nama, semuanya ada. 大家如果需要健康的话 Nếu ，Reway như mọi người cần sức khỏe tốt 找回健康保养 thì 的产品，大家需要 nếu như cần sức khỏe thì sản phẩm này cũng có thể giúp được mọi người có sức khỏe. 很了不起、很棒的系统，可以帮助大家实现梦 Nhưng 想， mà Reway còn có một cái hệ thống 也可以找到很多 rất tốt 很多朋友。 để giúp đỡ bạn và cũng như là những người thân xung quanh bạn. Saya akan mengundang seorang leader yang sangat luar biasa. 最后，我要邀请一个大领导 Cuối cùng 来 thì tôi muốn mời 分享。 một vị lãnh đạo lớn cùng chia sẻ với mọi người. 我认识这位领导人已经30多年了。 Tôi đã biết người lãnh đạo này hơn 30 năm rồi. Orang yang sangat siap untuk berkontribusi, Bapak Ibu. 这位领导人就是刚才我所分享的那位领导人，是一位 Thì, 很愿意贡献、愿意付出 thì 的 vị lãnh đạo này luôn nguyện ý cống hiến. Untuk menyambut beliau. 让我们来观看一段的视频。 Chúng ta hãy cùng xem đoạn video clip giới thiệu về vị lãnh đạo này. Batas yang kami yakini sebenarnya hanya titik awal bagi orang lain. Hanya akan ada jalan keluar jika tidak ada jalan kembali. Tidak akan ada hasil untuk ditunjukkan jika tidak ada kerja keras yang dilakukan. Walaupun sebelumnya menghadapi kemunduran, dia tidak patah semangat dengan semua pelatihan dalam kehidupan. Dia telah belajar untuk menjadi rendah hati dan menjadi luar biasa setelah berbagai ujian. Dia tidak pernah terhalang oleh masalah apapun, selalu rendah hati, selalu belajar, menyelesaikan tujuan yang tak terpikirkan oleh banyak orang, dan menjadi leader Reway yang terkemuka. Perjalanan menuju kehidupan baru memang tidak mudah, tapi saya memilih untuk berkomitmen pada keyakinan saya. Masalah yang saya temui selama proses tidak akan pernah menghalangi perjalanan saya, karena itu semua adalah batu lompatan menuju kesuksesan saya. Dia adalah tim Supreme Pegasus 8. 让我们来欢迎 Hasil 荣誉飞马领队8一环 Hãy cùng chào đón lãnh đạo phi mã 8 một vòng, Mr. Hashim. Bapak Ibu semuanya, 大 perkenalkan 家晚上好。 Chào buổi tối tất cả mọi người. berdomisili di Batam, Indonesia. Terima kasih Bapak Ibu yang telah meluangkan waktu yang begitu berharga untuk menghadiri Grand Testimony Reway Internasional. Kita pantas beri 2 jempol dan tepuk tangan untuk diri kita semua. 很感谢各位 Rất là cảm ơn mọi người đã tham gia buổi chia sẻ ngày hôm nay. Dan sebelum saya mulai, saya ingin berterima kasih kepada panitia malam hari ini, baik dari translator dari berbagai negara maupun para testimoni yang sangat-sangat luar biasa. Kita beri tepuk tangan untuk panitia tim 37 Indonesia. 首先，我要跟这些翻译者以及今晚的主办人
致 Đầu 谢 tiên, tôi muốn gửi lời cảm ơn 我们今晚的 tới các phiên dịch viên cũng như là người tổ chức Bapak Ibu, saya tadi buổi chia sẻ này. testimoni yang di depan yang ada masalah COVID-19 Bapak Ibu. Saya merasa ada sebuah kebahagiaan yang menurut saya itu tidak bisa dinilai dengan uang. Kenapa Bapak Ibu? Karena belakangan Indonesia lagi banyak masalah COVID-19, terjadi peningkatan yang sangat luar biasa. Dan teman-teman yang dulunya kami kenal dengan baik, tiba-tiba mereka telah pergi tanpa ada sebuah komunikasi. 我们刚才看见了有2位 Lúc nãy chúng ta đã xem qua 2 vị nhân chứng mắc phải Covid. 因为我们看现在印尼的疫情是很严重的， Thật sự là tôi rất là vui bởi vì tình hình dịch bệnh ở Indonesia hiện nay rất là căng thẳng. 就是因为疫情感染了疫情而一 Bởi 一的 vì và những cái người bệnh mắc Covid cũng có thể khỏe lại được. Harto yang memberi kesempatan kepada diri untuk percaya dengan Riwe dan Purtir, dan akhirnya mereka bisa sembuh Bapak Ibu. 刚才2位见证人吉米先生和朱利哈多先生，因为他们相信了 Pertier 这个产品，给了自己 Hai vị nhân chứng lúc nãy bởi vì 他们 đã 健康。 tin tưởng Pertier và cho chính mình một cơ hội mất. Maupun Pak Sugiharto pertama kena COVID, mereka langsung komunikasi dengan saya, dengan Pak Christopher, dengan Pak Antono. Kami jujur saja semua ketakutan. Kenapa? Karena kami semua makan satu meja. Itu begadang sampai kurang lebih jam 2 subuh. Itu Pak Jamie yang bergadang paling lama dengan kami. Setelah dia pulang 2 hari, dia bilang dia positif. Apa kita tak takut Bapak Ibu? Sangat takut sekali Bapak Ibu. 当时这2位 Khi đó hai vị mắc phải bệnh Covid này 跟我们一起有很密切的关系的。当时 có mối quan hệ rất là thân thiết với chúng tôi, cùng nhau ăn cơm, cùng nhau nói chuyện, 到很晚才 nói tới rất là khuya. 很害怕。当时 Lúc đó thật sự tôi rất là lo sợ. Positif. Pada saat itu Pak Jamie info ke Pak Christopher. Lalu Pak Jamie telepon saya. Pada saat itu saya mau ke kota Pekanbaru. Dan Pak Jamie bilang, saya boleh datang nggak? Downline saya positif. Tetapi saya merasa saya sehat-sehat. Saya bilang, kamu jangan datang, sembunyi saja di rumah. 当时碰巧我要去北干巴鲁，就是第2位见证人的故乡。 Khi đó thì tôi có tiếp xúc với cái người nhân chứng thứ hai. 虽然是我的下线感染到，可是我是健康，可以来。 Thì đó là tuyến dưới của tôi. 你不要来，你在家里休息好了。 Thì anh ấy muốn tới nhà tôi nhưng tôi đã nói là đừng tới, anh hãy ở nhà nghỉ ngơi đi. Ini bilang, Pak Asim, saya dapat hadiah, saya positif. 在我回到巴旦岛的时候，这位杰米先生打电话给我，他说到 Khi mà tôi tới Batam thì Jamie đã gọi điện thoại cho tôi. 到疫情了， Tôi và báo là anh ấy đã bị nhiễm Covid rồi. Bersyukur saya tidak suruh Pak Pak Jamie ketemu kita, kalau nggak matilah kita semua dibikin dia. 当时还好，我就跟 Khi 这 đó 位杰米先生 thật là 发现说，还好当时我们没有让这个杰米来参加我们的会议，不然 tôi nói với tiếng trên của Jamie là thật là hên bởi vì đã không cho Jamie tới nhà. Menganalisa, saya mulai pelajari kenapa Pak Jamie bisa kena, kenapa yang lain kami sama-sama yang ada makan di satu tempat punya tidak kena. Saya rasa menurut saya lah Bapak Ibu, mungkin Bapak Ibu boleh mengatakan tentulah produk pasti bilang produk bagus. Boleh saja Bapak Ibu boleh berpola pikir seperti ini. 当时我就一直想，为什么我们 Khi đó tôi nghĩ là tại sao 一起吃饭，一起商量， có khoảng 10 mấy người cùng nhau ăn cơm 先生感染到呢？可能大家会以为 thì tại sao lại có một mình Jamie là mắc bệnh mà tất cả chúng tôi thì không. Saya sangat yakin, saya sangat percaya bahwa produk ini telah membuat kekebalan kami, tubuh kami
sangat-sangat baik sehingga bisa terhindar dari COVID-19. 可是我本身非常确定的，因为我们 Thật sự là tôi rất là chắc chắn là bởi vì chúng tôi đã có sử dụng PERTIA cho nên là hệ thống miễn dịch của chúng tôi đã rất là tốt, có thể Sejak tahun không bị nhiễm bệnh. 20 bulan 9 boleh dikatakan kami sudah terbang dari berbagai kota. Setiap hari ada acara secara online, ketemu begitu banyak orang Bapak Ibu. 我们从2020年的9月份，我们就四处的飞到很多的城市。可是 Thì 这个 trong năm 2000 疫情来说， trong tháng 6 đó thì chúng tôi đã đi tới rất là nhiều thành phố. Jujur saja kami para top leader maupun para tim elit atau leader-leader, kami semua jujur saja setiap hari berinteraksi dengan teman-teman leader-leader calon-calon di luar. Banyak sekali. Setelah kami pulang mendengar si A, B, C, customer atau calon kami positif. 我们每天遇见的 Chúng 人 tôi hàng ngày đều phải gặp 都是 với rất là nhiều người 不同的地方来的，可是 từ rất là người từ các nơi khác nhau tới. 这些消息说这个人感染了疫情，或这个人感染了疫情。 Dan tentu saja kami tetap mengikuti protokol kesehatan. 可是我们还是遵循了一些健康的守则。 Chúng tôi vẫn tuân thủ cái nguyên tắc bảo vệ sức khỏe. Teman kami di luar punya positif dan saya cek ke tim saya semuanya yang setiap hari di lapangan yang selalu bertemu dengan orang positif. Saya sangat bersyukur mereka menyatakan mereka aman, mereka negatif, mereka tidak ada kendala. Kenapa? Karena kami setiap terbang Bapak Ibu 2-3 hari harus kami pergi antigen ulang terus menerus sehingga laporannya semua leader-leader itu menghasilkan hasil negatif. 我们的一些领导人们，有些他们的顾客，他们的 Những nhà lãnh đạo của chúng tôi có những cái và những khách hàng cũng như là những người bạn 这些伙伴，他们本身 những người bạn 免疫力很高的人，所以每次我们要飞去别的城市的时候，我们做 bởi vì hệ thống hệ miễn dịch của các nhà lãnh đạo đã rất là cao, 指出证明说我们是健康，没有感染到疫情的。 Banyak có thể orang kepada saya đi rất nhiều nơi nhưng mà bisa menyembuhkan không có bị nhiễm bệnh. penyakit yang disebabkan oleh COVID-19 atau tidak. Saya sebenarnya tidak tahu karena kadang-kadang ada orang kena COVID dia bisa sembuh. Ada orang kena COVID dia kena langsung dia tumbang karena faktor internal kesehatan dia sendiri juga. 有些人问我说 ，PERTIA 可不可以帮助到Có vài người 病人？其实我 hỏi tôi là PERTIA có thể giúp được cho bệnh Covid này giúp được cho cái dịch bệnh này hay không? 一样，有些人服用后会 Thì thật ra là có thể trạng của mỗi người là khác nhau. Có thể là người này có tác dụng và người kia lại không. Saya sangat yakin bahwa putir ini bisa membuat kita dengan COVID-19 itu memiliki jarak yang jauh. Dia bisa membuat kita jaga jarak dengan COVID-19. 可是我自己本身很确 Nhưng 定， mà bản thân của tôi chắc chắn một điều là 这个疫情这个病菌 PERTIA có thể làm cho dịch bệnh, có thể làm cho Covid tránh xa chúng ta ra. Masyarakat di dunia mereka mencari suplemen atau obat atau produk agar mereka bisa terhindar dari COVID. 在2020年3月份的时候，疫情爆发，每个人都想去找一些健康辅助 Vào năm 2020, 本身的免疫力。 Tetapi khusus distributor Riway lain, mereka tidak perlu pergi cari. Mereka hanya meningkatkan jumlah konsumsi putir ini dalam sehari-hari saja. Misalnya biasanya pagi 1, sore 1. Sekarang dia pagi 2, siang 2, sore 2. Dan selama saya cek 1 tahun ini Bapak Ibu, benar-benar mereka yang meningkatkan dosis minum produk ini. Mereka tambah sehat, tambah awet muda, dan terhindar dari COVID-19. 可是对于我们 Riway 的伙伴， đối với 却是
những đội nhóm 不会去找 ở Reway 其他的健康产品，因为我们自己本 thì 身就有一个很棒的产品了。我们 thì 我们 chúng ta không nên đi tìm một cái sản phẩm bất kỳ nào khác, bởi vì chúng ta đã có một cái sản phẩm tốt như vậy rồi. 可能把它的那个量提高，可能一天6粒、3粒效果。 Hãy 然后 nâng cái liều dùng lên. 我们的经销商、我们的伙伴们越来越健康，越来越 Nó sẽ giúp cho bạn càng ngày càng khỏe hơn. Jadi kita pantas beri 2 jempol dan tepuk tangan untuk Reway Internasional dan Purtir Placenta. Sangat luar biasa. 让我们为 Reway 和 Pertia 这个给2个赞。 Dan Bapak Ibu, mungkin Anda melihat testimoni dari Pak Leo. Sebenarnya Pak Leo sejak dia terjepit oleh kren sampai dia sembuh itu kurang lebih sampai dia bisa jalan sambil bisa naik motor itu mendekati waktu 2 bulan. 我们看刚才第3位见证人的那个分享， Chúng ta hãy xem cái người nhân chứng thứ ba lúc nãy. 那个期间差不多是2个多月。 Jadi Thì anh ta đã lấy lại được sức khỏe trong vòng hơn 2 tháng. Saya sendiri Bapak Ibu dulu tak percaya juga. Pertama saya menjalankan Reway, saya merasa tak mungkin produk ini sebagus ini. 可能有些第一次来的朋友会觉得，怎么可能？怎么会有那么神奇的产品？ Có vẻ là những người bạn lần đầu tới với buổi họp này sẽ nghĩ là tại sao có thể. 可以帮助到我们的健康。 Tetapi kita bayangkan balik, andai kita adalah si Leo atau kita adalah orang tuanya Leo, dia mendapatkan manfaat dari produk ini yang membuat dia yang divonis lumpuh dan bisa menjadi sembuh kembali, bisa beraktivitas kembali. Sekarang bisa menjadi tulang punggung keluarga, mencari nafkah untuk menghidupi keluarganya. Kita bangga gak sebagai keluarga? Kita bangga gak sebagai, kita bahagia gak sebagai anggota keluarga dari Pak Leo? 身为如果他的母亲，这个刚才第3位见证的母亲，当他发现他的 Thì cái người mẹ của vị nhân chứng thứ ba khi mà biết con của mình bị như vậy và cái sản phẩm Pertia đã có thể giúp được cho người con của mình, 应该这个身为家人的他，这个他的母亲的他应该会感到很欣慰。 thì cái người mẹ đó cảm thấy rất là biết ơn. Tetapi yang saya paling tahu adalah orang yang mereferensi Pak Leo itu adalah orang yang sangat bahagia, dan kebahagiaan itu tidak bisa dinilai dengan uang punya Bapak Ibu. 知道他的家人 Không biết là gia đình của gia đình 可是我只知道的是 có cảm nhận như thế nào. 给这个Leo 先生的人，他一定是非常非常的高兴，是金钱所换不回来的一种开 Thì 心。 những vị nhân chứng lúc nãy đều rất là vui khi mà có thể chia sẻ cái thông điệp này. Bahwa kita sharing produk, sharing testimoni, memang harus didiskon punya, harus didiskon. Hanya ada di Reway kita sharing produk harus diskon punya testimoni. 就像我们的大领导 Jolie 所说的，我们 Giống như là lãnh đạo lớn Jolie có nói, 匪夷所思，很不可思议。有些时候还要打折扣，可是它的确实它的效果真的是这么好的。 Jadi sangat banyak orang bertanya, apakah benar produk kalian sebagus ini? Sulit untuk dijelaskan. Kalau Bapak Ibu ingin tahu, Anda telan produk ini, Anda otomatis tahu jawabannya benar atau tidak. 很多人都问我们说，这个产品真的有这么好吗？我不 thì có rất nhiều người hỏi tôi là sản phẩm này thật sự tốt như vậy sao? 是好还是不好？ Karena kenapa? Karena Không biết là phải nói là tốt hay là không. orang yang pertama menghindar 1,5 tahun dari Jolie, dari DPTO. Dan setelah saya telan 2 kapsul, sekarang saya sudah di Reway 9 tahun, Bapak Ibu. 我本身起初认识利威和这个产品的时候，我也是一个 Nhưng mà lúc đầu tôi tiếp xúc với Reway cũng không có tin tưởng với sản phẩm này. 开始了经营 Reway 这份事业，直到现在已经9年了。起初 Tôi 的 đã 时 bắt 候， đầu ở Reway đã là 9 năm rồi.
推荐人一年半的时间。 Tôi đã từ chối cái người giới thiệu của mình là Telan 2 kapsul. Lalu gần 1 năm rưỡi. manfaat. Saya konsumsi, saya tidak merasakan manfaat. Apakah mungkin saya bisa bertahan di sini 9 tahun? Sangat-sangat tidak mungkin. Setuju nggak? 如果说我 Nếu 吞 như 了， nói là 而且没有什么反应的话，有 nếu như nó là dùng hai viên mà không có cái tác dụng phụ nào 9年呢，大家 và 就应该 chấp nhận làm ở công ty này 9 năm 本身有益处，我才会坚持到现在，大家认同吗？ So, yang và terakhir, tôi có thể kiên trì với cái sự nghiệp của mình tới tận bây giờ. apa-apa. Tetapi saya sebagai abang kandung beliau, saya merasa sangat-sangat bahagia dan sangat-sangat terharu. 那最后一个见证人，那就是事业见证，是由我 Cuối cùng vị nhân chứng 安东诺来分享的。 vị nhân chứng cuối cùng nhân chứng về sự nghiệp Antonio cũng chính là em trai ruột của tôi. 大哥的人，我觉得我真的很替他开心，很替他高兴。 Kami Tôi cảm thấy dilahirkan rất là vui mừng vì cái sự thành công của Antonio. 我们是从一家很平凡、很普通的家庭。 Chúng tôi cũng từ xuất thân từ một gia đình rất là bình thường. saya bekerja, setelah bekerja saya pelan-pelan buka usaha, saya mulai ada hasil. 当我从我的乡村来到巴旦岛，我帮人打工， Khi 最后 mà từ quê của tôi tới Batam 生意 để kiếm sống. Setelah saya pergi mulai dari sales, saya menyales aksesoris handphone, saya mulai ada hasil. Lalu saya mengajak Pak Antono untuk sama-sama nyales seperti saya. 当时我也做过销售人员，当时 Khi 有一 đó tôi 点 cũng là một cái một cái nhân viên bán hàng. 就叫了我这个弟弟来跟我一起做这门生意。 Thì tôi cũng muốn người em của tôi tham gia vào cái sự nghiệp này. 我销售产品有成绩，可是我这个弟弟销售产品一点成绩都没有。 Lalu Thì saya tôi phát triển rất là tốt trong công việc này, nhưng mà em của tôi thì không có được cái thành tích tốt như vậy. kasih beliau buka toko tak dapat uang Bapak Ibu, rugi terus. 最后我自己开了一间店，有了很不错的成绩，然后我也帮我这个弟弟也开 Sau 了 đó 一 thì tôi 间 mở một cái cửa hàng và giúp cho người em của mình. 看到反而亏钱了。 Terakhir saya diajak Mr. Yoli dan Davidio datang ke Riwe. Saya melihat peluang ini bagus. Lalu pada saat itu Pak Antono dia tidak punya uang. Saya buka sebuah member kasih dia jalankan. 当时我的大领导 Jolie 和 Khi mà lãnh đạo Jolie và Davidio 来看看这个生意，当时 mời tôi tới tiếp xúc với Freeway. 一起打拼。当时他是有经济上的问题的，所以当时我就开了一个户口给他。 Setelah bergabung 2 tahun Bapak Ibu, dia tidak ada hasil apa-apa Bapak Ibu. 加入了2年过后，我这个 Khi gia nhập 2 năm thì người em của tôi vẫn không có doanh số. Benar-benar menggunakan sistem yang sangat keras ya, dimarah habis-habisan Pak Antono itu. 我感恩我的大领导 Jolie 先生， Tôi rất là cảm ơn lãnh đạo 当时 Jolie 跟我这个弟弟分享了一些大道理，因而让他了解到他应该要在立威打拼奋斗。 Sejak đã thay đổi được cái suy nghĩ của em trai tôi và làm cho dan sejak cậu ấy perubahan hidupnya nỗ lực trong sự nghiệp ở Freeway. yang lebih baik. 从那天开始，他就慢慢的去摸索学习如何 Từ đó thì cậu ấy đã không ngừng nỗ lực 他也 học hỏi 得到了他所要的一些目标。 và có thể đạt được những cái mục tiêu mà mình mong muốn. Sangat-sangat mewah Bapak Ibu. 现在拥有了属于他自己梦想中的一间豪宅。 Dan beliau juga Thì menjadi the next hiện nay là cậu ấy đã có được những thứ mà mình mong muốn từ rất là lâu. 下一个飞荣誉飞马领队， jadi kita pantas beri 2 jempol kepada Pak Antono. 我们给安德诺先生2个赞。 Jadi Bapak Ibu,
Kenapa? Banyak orang bertanya kepada saya, Pak Hasim, kenapa kamu di luar begitu banyak bisnis? Kenapa kamu begitu bodoh mau menjalankan Riway Internasional, bisnis MLM? 很多我的 Rất là nhiều người 跟我说，为什 ờ, 么你有这么多生意，这么好赚的生意，为什么你要放弃那些传统生意，而来经营 Riway 这个直销的生意呢？ nhiều người hỏi tôi là tại sao có công việc tốt bên, rất là nhiều công việc tốt bên ngoài, tại sao không chọn mà lại gia nhập vào bán hàng trực tiếp ở Reway? Ada satu jalan yang paling dekat sampai ke Roma. 我自己有一个原则，那就是很多 Tôi có một cái nguyên tắc của mình, 可是一定有一条捷径可以更快的让我们到达罗马。 Begitu juga ada berbagai macam bidang untuk membuat kita sukses. Tetapi pasti ada satu bidang yang membuat kita sukses tetapi lebih bernilai. 就像我们在做工一样， khi mà chúng ta làm công cũng vậy, 可以让我们成功，可是一定有一个更 rất là nhiều công việc có thể 值的行业让我们成功。 Dan saya có thể chúng ta thành công nhưng chỉ có một, adalah Riway nhưng Internasional. nhưng ngành nghề khiến chúng ta vừa thành công vừa có giá trị. 这个更快更有价值的平台就是 Riway 国际。 Karena Và cái nền tảng giúp chúng ta vừa thành công vừa có thể giá trị đó chính là Reway. bidang ini bisa membuat orang mengembangkan diri. Bidang ini untuk bisa memberikan orang kebebasan finansial. 因为这个平台 Bởi vì cái nền tảng này 给我们健康上的成长， không chỉ giúp chúng ta có sức khỏe, 完成我们的目标， còn có thể hoàn thành được cái mục tiêu về kinh tế, 变得一个更有价值的人。 còn có thể làm chúng ta trở thành một người có giá trị hơn. 6 nilai kehidupan sejati secara bersamaan yang tidak bisa kita dapatkan di bisnis konvensional. 这个平台能帮我们达到 Nền tảng này 6大目标， có thể giúp chúng ta 这 đạt được 6 mục tiêu lớn trong cuộc đời. 达到，在外面是我们找都找不到的。 Jadi bidang ini adalah pilihan seumur hidup untuk saya ke depannya, Bapak Ibu. 所以 Vì Riway thế, 是我 Reway chính là 生的事业。 Jadi Bapak vì thế Ibu, Reway chính là sự nghiệp ada kopi. của cuộc đời tôi. Produk ini bisa membantu masalah kesehatan dari Singapura, Malaysia, Taiwan, Hong Kong, dan negara-negara lain, Bapak Ibu. Dia juga bisa membantu masalah kesehatan yang sama di Indonesia. 我们看 Hertier 这个产品可以帮助到 Hãy cùng xem Bertier 像是新加坡、日本、香港、中国的 xuất hiện ở Singapore 可以帮助我 Trung 们 Quốc 印尼的朋友们 và cũng đã giúp được cho rất là nhiều rất là nhiều người Indo Bisa như chúng ta. membuat teman-teman Indonesia bisa terhindar dari COVID, bisa sembuh dari COVID. Maka dengan demikian dia juga bisa membantu teman-teman dari negara-negara lain agar terbebas dari COVID atau sembuh dari COVID. Inilah pangsa pasar yang sangat besar yang wajib kita berjuang sama-sama untuk mengambil pangsa pasar ini. 然后我们看这个产品 Chúng ta 可 hãy 以帮助印尼的朋友们远离 có thể giúp được cho những người bạn, những người Indonesia, 帮助到其他国家的朋友们。 cũng có thể giúp được cho những người ở các quốc gia khác. 那么这么大的一个商机，让我们一起来Vậy thì một cái cơ hội kinh doanh lớn như vậy Semoga acara malam hari ini bisa merubah sudut pandang Bapak Ibu yang selama ini tidak percaya Riway, tidak percaya MLM. Berikan satu kesempatan kepada diri Anda. Kita berjuang bersama-sama di sini. Percayalah, tidak ada yang tidak mungkin jika Anda percaya dengan Riway Internasional. 希望通过今晚的会 Hôm 议， qua buổi họp ngày hôm nay, 以往 mọi người 健康辅助品的观念，因为如果大家相信 Riway 的话，那么 mọi người có thể thay đổi cách nhìn về các sản phẩm bổ sung cho sức khỏe, Oke, jadi sharing saya sampai di cũng như là thay đổi về Kata yang salah, saya cách nhìn đối với công việc kinh doanh này. besar-besarnya. Saya doakan semua sehat selalu, sukses selalu. Sekian, terima kasih. Selamat malam. Saya kembalikan ke Pak Antono. 我的分享就到这里。我希望可 Sự 以 chia 在 sẻ của tôi đến đây, 支 hy vọng là 帮助。好的，我把麦交回给我们的大会指挥安东诺先生。
Oke, terima Mời sự kasih. phát biểu của Antonio. Bapak Ibu, kita beri 2 jempol untuk Pak Hasim. Terima kasih atas sharingnya. Bapak Ibu, terima kasih atas 很 waktu 棒 Bapak. 的分享。 Sự chia sẻ rất là hay của Mr. Hasim.